tiến vào lễ đài là khối chiến sĩ giải phóng quân. Chiến sĩ giải phóng quân là tên gọi trìu mến thân thương của nhân dân dành cho bộ đội chủ lực, bộ đội địa phương và du kích. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, các chiến sĩ giải phóng quân với ý chí kiên trung, bất khuất đã chiến đấu dũng cảm, sẵn sàng hy sinh cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước với quyết tâm đánh cho Mỹ cút, đánh cho Ngụy Nhào để